chị và các bạn, chào mừng anh chị và các bạn đã đến với video lần này của mình. Thì video lần này mình xin giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái dòng máy hàng tít với công suất lên tới 200A của thương hiệu Omega Hàn Quốc với mã sản phẩm là 200T nha anh chị nha. Thì dòng này xuất xứ ở Hàn Quốc, bên cạnh đó là chế độ bảo hành lên tới 12 tháng, phụ kiện đi kèm rất là đầy đủ cho anh chị ha. Hàng tít kết hợp với hàng que luôn cho anh chị nè. Rồi đầu tiên thì những cái bếp kim hàng tít sứ nè, đầu bếp rồi đi đầy đủ cho anh chị nè. Rồi không thể thiếu một cái dây kẹp mát dài 3 mét anh chị ha, nó rất là chất lượng luôn ha. Rồi tiếp tục theo đó thì đây là một sợi dây hơi dây chỉ cầm, rồi đuôi chuột rồi gắn đầy đủ cho anh chị rồi. Rồi tiếp theo đó là một cái bộ súng tít, bộ súng tít của Hàn Quốc này, rất là chất lượng anh chị ha. Thì dài 6 mét ha, bộ súng này dài 6 mét. Rồi đó là tất cả các phụ kiện đi kèm với máy. Rồi bây giờ mình tới với nhân vật chính của chúng ta. Thì anh chị có thể thấy máy với cái màu vàng, thân đỏ màu vàng ha, logo đây Omega 200T. Rồi sử dụng cái công nghệ inverter ha, rất là tiết kiệm điện luôn, hàng tít DC, hàng tít thường từ nhôm. Rồi sử dụng cái công nghệ LGBT của Hàn Quốc nha anh chị nha, Hàn Quốc luôn, thì rất là chất lượng. Công tắc nguồn thì trên phần thân ở phần đầu máy luôn nè, rất là nhiều cái nút điều chỉnh. Máy này thì cơ nên là điều chỉnh sử dụng rất là bền anh chị ha. Rồi đây mình sẽ giới thiệu từng nút cho anh chị ha, rồi anh chị theo dõi theo cái tay mình ha. Rồi đây là một cái nút công tắc chết khí nè, chết khí ha, chết khí vào chết khí ra thôi. Rồi có chế độ hàng xung, rồi xung nhanh xung chậm nè, đó 3 nắp ha, nắp chính giữa là tắt nè, tắt xung nè, rồi lên là nhanh nè, xuống là chậm nè. Rồi ok, tiếp theo là nút điều chỉnh ampere từ 5 cho tới 200A anh chị ha. Đó, chu kỳ làm việc thì khoảng 60%. Rồi đèn báo hiệu, đèn báo hiệu thôi, không có gì hết. Màu đỏ màu xanh thì xanh là bình thường. Báo hiệu đây quá tải ha, màu đỏ là quá tải quá nhiệt. Rồi phía dưới nút đỏ đây là điều chỉnh chế độ hàng. Đầu tiên là chế độ hàng thường, thứ hai là chế độ hàng HT, thứ ba là tích 4T, và thứ tư là Sport ha. Sport là có nghĩa là hàng vảy cá nha anh chị nha, vảy cá đó. Rồi stick hàng que anh chị, là hàng que. Phía dưới này thì logo với lại mã thôi ha. Phía dưới này là nút gắn khí vào. Gắn khí vào là ở phía sau đây, nó đường khí vào là đường khí ra ở bộ súng anh chị ha, khí ra ở bộ súng. Rồi dốc két, cái tín hiệu của bộ xung kích. Rồi đây là bộ phận để gắn kẹp hàng que. Rồi bên này là kẹp mát nha anh chị nha, bát này, dấu cộng là kẹp mát này. Rồi rất là đơn giản. Bộ phận tản nhiệt thì nó sẽ bên hông phần máy đây, nó sẽ có nè, bộ thông hơi này, thân nhiệt nè. Đó, máy trọng lượng tầm 20 kg nha anh chị nha, nó nhỏ gọn nhưng một cái khá là nặng, tại vì bên trong thì mấy cơ mà anh chị thì nó cũng khá là nặng thôi, nhưng mà vận chuyển vẫn đi được ha, vẫn xách đi được. Sử dụng nguồn điện 2.2, cái series máy ở phía sau đây ha. Rồi tản nhiệt cũng khá là to. Dòng máy Hàn Quốc của Omega thì cái độ bền nó rất là cao rồi, nhưng mà món hàng nó rất là đẹp nha anh chị nha, rất là đẹp luôn. Thì ai đã xài qua của thương hiệu Omega thì đã biết được cái chất lượng của nó rồi. Rồi mình cũng vừa review, giới thiệu sơ cho anh chị về cái hướng dẫn sử dụng trên này, hướng dẫn những cái nút này. Còn anh chị nào cần chi tiết hơn để liên hệ cho mình số điện thoại, truy cập đường link website dưới phần video ha. Rồi cảm ơn anh chị đã xem video, xin chào và hẹn gặp lại anh chị ở video lần sau ạ.